Hello, what's good? Welcome back to my channel. Chào mừng các bạn trở lại với channel của Trúc Kim Nguyễn. Thì dành cho những ai chưa biết thì các bạn cũng có thể gọi mình Nhân cũng được. Và channel của mình thì mình sẽ làm về những cái reaction cho những cái bài nhạc mới và những cái clip viral trên mạng. Và không để mất thời gian của các bạn nữa, tới với phần intro thôi nào. Let's go. Ok, thì trở lại với phần reaction. Thì trước đó thì mình có đăng tải nhờ các bạn mà mình biết đến cái bài hát của Renivan và Logi, bài hát cái gì mà Fashion tán gái thì vậy, mình nhớ không làm lại như vậy. Sau đó thì mình có xem thêm vài tập nữa thì mình có thấy là cái phần cipher của Ocean Mob, Ocean MOB thì ở đây có Quavy, Isolit, Gil, Willistic và Wanasoul. Thì mình nhớ là Ocean Mob và còn có thêm Obito nữa, nhưng mà mình nghĩ là trong cái khoảng thời gian này thì hình như là Obito đang trong rap Việt nên không có đi thi được, mình nghĩ là vậy thôi. Và thực ra thì cái tổ đội này mình khá là thích, mình thích cái bài mà rap cho anh em á. Thì trước đó mình đã có biết đến bài rap cho anh em rồi và cái bài đó mình rất là thích luôn, và mình quyết định là mình làm cái reaction cho cái cipher này luôn, và mình nghĩ là nó cũng không có gọi là làm chúng ta thất vọng đâu, mình nghĩ vậy. Ok, và bắt đầu thôi nào. Mà các bạn thấy mình thương các bạn không? Mình biết những cái video nào nó hay thì mình sẽ làm reaction liền. Ok, đùa đó, let's go. Chuẩn bị tinh thần nào, let's go. Ở đây thì trước đó thì cái bài rap cho anh em thì mọi người khá là khen cái phần verse của Quavy cũng như là của Obito, nhưng mà cá nhân mình ở cái bài trước đó rap cho anh em thì mình lại thích cái phần cái verse của Isolit hơn, tại vì chả biết nữa, mỗi người chắc là mỗi gu thôi. Nhưng mà để coi cái cipher này thì như thế nào. Wanasoul thì mình không biết bạn này, trước đó hình như mình cũng không thấy. Ok, let's go. Yeah. Shout out to backstage. Okay. Ocean Mob. Cá nhân mình thì mình rất là thích những cái bài nào mà có nhiều người á. Mình thích vậy đó. Ví dụ như là Space Speaker thì mình thích những cái MV và những bài nhạc nào mà có gom nhiều hay là nhiều người vào. Và Ocean Mob cũng vậy. Mình rất là thích kiểu như vậy. Rabito nữa. Okay, let's go. Let's get real. Yeah. Hãy bắt đầu đây. Hãy sẽ lần bắt đầu đây. Let's go. Damn, cái giọng cái vocal kiểu trầm dữ vậy. Oh god, nghe cái giọng kiểu đỉnh ha. Mình yeah, Ocean MOB và tên của tao là Quavy. Hip hop show phong cách này nên tao keep it daily. Và tao không cố để lại mà lòng một ai nên biết được cái lời mãi vai. Cuộc sống nhiều lúc giống như show game nhập vai. Mình I'm a place nice, không phải pop star. Muốn mình như là rock star, lead mainstream hay là under, anh vẫn making profit. Yeah, anh bước vào trong phòng thu, ok, anh bước đi ra hip. Và nếu điều đó không phải là bây giờ nên thì điều khác anh không biết. My city sáng lên trong ngày đêm tối. Yeah. Ocean name một biết mỗi năm một trang mới. Let's go, let's go. Lưỡi trong thành phố cùng hãng thời trang mới. Wow. Như là tsunami những nơi mà anh tới. Yeah, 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 let's go. Do it on my mark. It's so lit. Tao có chỗ. Yeah. Do it on my mark. Phong cách của tao thật chỗ. Yeah. Do it on my mark. We keep in a talk. Yeah. J. Yeah, mày quay. Hôm nay là thứ mày đây. Tao chỉ AD ở đây. Tao thích đi đây đi đó đây. Trở về ngày còn thơ ngày như là Lucy và girlfriend, your boyfriend. Tao có chance, sun song moon gang, go for pass, underwater killer. Chín chín con trẻ mẹ đã thấy mặt anh nghe tao rất nhiều thằng học trẻ, không biết điều gì. Riêng cá nhân mình thôi nha. Gil là một trong những cái thí sinh của rap Việt mùa 1 và kiểu bị underrated nhất luôn. Cá nhân mình là như vậy. Còn các bạn thì sao? Các bạn nghĩ sao? Mình nghĩ là như vậy, kiểu bị rất là kiểu underrated luôn. Mình nghĩ các skill, những cái nói chung là mọi thứ Gil có thì một người rất là tài năng luôn, mình nghĩ là như vậy.
Go. Chín chín con trẻ mẹ đã thấy mấy thằng anh em tao rất nhiều tham vọng. Trẻ không biết điều gì quan trọng, còn tôi muốn thiên nhiên lấp đầy khoang họng. Mặc vest như là CEO, để mua trong video. Đây không phải gang tao gọi là gia đình, motherfucker see me go. C419, wavy mang tôi trèo bên vai. Âm thanh rót trong tai, anh em tao chơi luôn đúng không sai. Woo get the bang, Ocean Mall we hit the bang. GIWL LOVEM nhớ tên anh mà. Đã làm quen với cô đơn nhưng tao không phải su bi. Nó sẽ tracking tracks on tracks, nó ra biệt thự we moving. Nó bắt flow của tao hơi ảo như set của Lucin. Hơi ảo của Lucin. If you know, you know. Dành cho những ai chưa biết thì mình biết tới Lucin. Mình biết Lucin cũng khá lâu rồi. Mình biết Lucin thời cái hồi đợt dịch vừa rồi. Tại vì phải ở nhà và cái thời điểm đó cũng khá ít nhạc. Và nhờ tới cái SoundCloud và mình biết đến những cái gọi là những cái bản remix hơi ảo của Lucin. Thì nếu mà các bạn ở đây mình không có quảng cáo cho ai nè, mình không có nhận tiền từ ai nè, nhưng mà nếu mà các bạn chưa biết đến cái bản remix hơi ảo của Lucin thì mình không biết đọc đúng không là Lucin, thì các bạn hãy check đi, hãy xem đi. Trên hình như bây giờ mình thấy là trên YouTube cũng có rồi, Lucin đã có một cái channel rồi, và các bạn check đi, chắc chắn với các bạn là sẽ không làm các bạn thất vọng luôn. Và mình nghe Lucin từ những cái hơi ảo ba, hơi ảo bốn rồi. Bây giờ hình như mình nhớ cái hơi ảo mới nhất là hơi ảo 8 thì phải. 8 hay 9 thì mình không nhớ. Nhưng mà nếu mà các bạn nào chưa biết đến Lucin hoặc là chưa nghe những cái bản remix, mà những cái bản gọi là những cái bản gọi là gộp những bài hát chung với nhau á, thì check it out. Xem hơi ảo đi, search hơi ảo Lucin thì các bạn sẽ biết thôi. Damn. Và các bạn nghe mà thấy hay thì nhớ cảm ơn mình. Let's go. Mình không có nhận quảng cáo nha. Đấy, hay thiệt. Soundtracks đổi ra biệt thự we moving. Nó bắt flow của tao hơi ảo như set của Lucin. Too lit từ hồi chơi đi Nike mà ta đã do it. Kid White, thằng đầu xanh, thằng đầu đỏ. Đi đến đâu là ngầu đến đó. Tôi sân khấu, với cặp băng, không cùng vai đừng phiền đến nó. Thằng miền Bắc, thằng miền Nam, chúng một sải cùng làm hip hop. Biết bao lâu để đến được đây, giờ là lúc tung hết những gì tích cóp. We rock the club, cho họ biết được cái vibe local. Sáng ngay ngào vì cậu đều là tối bao sinh với Popo. Làm việc tiết kiệm đầu tư lúc, yeah anh em go pro. Lao vào lửa như biết sút chân mỗi khi tao muốn sober. Hoàn thành xong một dự án, MOB lại đổi giao diện. Whoa shit, drama bao đồng thấy là skip, nhà bao việc so lit. Bảo anh em nên bỏ thể thao và thời gian biểu, cứ ngồi chung là xa kiểu, nói một câu là đã hiểu. Sao thằng này là ai mà lại đi rap? Quân là sâu Ocean MOB. Sao lại thấy khác, sao mà khác? Đứng đằng sau máy quay là mày anh em chưa là... bảng dài. Nhưng nhờ backstage hôm nay tao sẽ cầm con mic. Có ngày thấy được mấy bạn này hình như là Wanna Show này, hình như là mình nhớ không làm cái bài rap cho nên mình đã thấy tên bạn này rồi ở trong cái phần quay phim hay gì đó, mình không nhớ. Nhưng mà mình không nhớ, tí nữa chắc là mình sẽ check. Nhưng giờ backstage hôm nay tao sẽ cầm con mic. Có ngày thấy được mấy lần những người ánh của tao thật quá tải. Có ngày muốn nhìn thấy anh ngó mềm bố bì like the big guys. Ngày mai có ra sao, our story we will tell. Ain't nobody in this world can fuck with my bell. Yeah, ain't no f***ing with my bell. Ain't no f***ing with my bell. Ain't no f***ing with my bell. Let's go. Mình phải nghe lại thôi. Bài này nghe cuốn á. Bài này nghe kiểu cái bài mình rất là thích những cái bài mà có những cái bài vậy, kiểu sôi động và rất là cuốn. Chắc là mình nghĩ là các bạn cũng thích đúng không? Hoặc là các bạn đã xem rồi thì xem lại thêm lần nữa đi ha. Let's go. Let's get real. Yeah. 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 Ocean MOB. Ocean MOB và tên của tao là Quavy. Hip hop show phong cách này nên tao keep it daily. Và tao không cố để lại mà lòng một ai nên biết được cái là my vibe. Sống nhiều lúc giống như cho game nhập vang. And I'm a place nice, không phải pop star. Muốn mình như là rock star. Lead mainstream hay là under, anh vẫn make it profit. Yeah, anh bước vào trong phòng thu ok, anh bước đi ra hit. Và nếu điều đó không phải là vì gia đình thì được cả anh không biết. My city sẽ là trong ngày đêm tối. Ocean MOB mỗi năm một trang mới. Lưu đi trong thành phố cùng hãng thời trang mới. Wow, như là tsunami những nơi mà anh tới. Yeah, do it on my mark. Trong màu
fuck a dog. Don't do it for my mom. Phong cách của tao thật dope. Don't do it for my mom. We keep in a top. Top J, F4, J. Yeah, mày quay hôm nay là thứ bảy. Đây, tao chỉ AD4 ở đây. Tao thích đi đây đi đó ở đây. Trở về ngày còn thơ, ngày như là Lucifer. Giờ vẫn còn nằm mơ, mơ sau sau giờ làm thơ. Tao có chance, sun song moon gang, couple pass, underwater killer whale. Chín chín con trẻ mẹ đã thấy mấy thằng anh em tao rất nhiều tham vọng. Yeah. Thằng biết điều gì quan trọng của tao muốn thiên nhiên lấp đầy khoang họng. Hey. Mặc vest như là CEO, hey. Nhìn mùa trong video. Đây không phải gang tao gọi là gia đình. Motherfather see me go. Sun lit for one night, wavy mang tôi trèo bên vai. Âm thanh rót trong tai, anh em tao chơi luôn đủ không sai. Woo woo get the bag, ocean mob we hit the bang. GIWL LOVEM nhớ tên anh mà. Đã làm quen với cô đơn nhưng tao không phải su bi. Stacking tracks on tracks rồi ra biệt thự we moving. Nó bắt flow của tao hơi ảo như xin là Lucy. Dẫu hít từ hồi chơi đi Nike mà ta đã do it. Kid White, thằng đầu xanh, thằng đầu đỏ. Đi đến đâu là ngon đến đó. Tớ sân khấu, nguyên cả băng, không cùng vai đừng phiền đến nó. Thằng miền Bắc, thằng miền Nam, chơi một sải cùng làm hip hop. Mất bao lâu để đến được đây, giờ là lúc tung hết những gì tính có. We rock the club, cho họ biết được cái vibe local. Thời sáng ngây ngào vì có điều là tối bao sinh với Popo. Làm việc tiết kiệm đầu tư lúc, yeah anh em go pro. Lao vào lửa như biết sút chân mỗi khi tao muốn sober. Hoàn thành xong một dự án, MOB lại đổi giao diện. Wow shit, drama bao đồng thấy là skip. Nhà bao việc, so lit. Bảo anh em nên bỏ thể thao và thời gian biểu. Cứ ngồi chung là xa kiểu, nói một câu là đã hiểu. Sao thằng này là ai mà lại đi rap? Ocean MOB, sao lại thấy khác? Đứng đằng sau máy quay làm anh em trông thật bảnh dai. Nhưng nhờ backstage, hôm nay tao sẽ cầm con mic. Có ngày thấy được mấy lần những người ánh của tao thật quá tài. Có ngày muốn nhìn thấy anh ngó mềm bố bì like the big guys. Ngày mai có ra sao, our story we will tell. Ain't nobody in this world can fuck with my bell. Yeah, ain't no f***ing with my bell. Yeah, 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 f***ing with my bell. Yeah, ain't no f***ing with my bell. Damn. Oh god. Wow. Backstage năm nay. Wow, shout out to backstage. Có những cái bài nhạc rất là đỉnh luôn. Wow. Thật sự là Ocean Mob thì những cái thành viên trong Ocean Mob thì mình có nghe nhạc của Gil nè, Obito nè, Willistic nè. Còn những cái thành viên còn lại thì mình chưa có xem. Mình có biết thôi, mình biết một vài sản phẩm, mình có xem sơ sơ thôi. Nhưng mà nói về kiểu xem đi xem lại thì mình có Gil nè, Obito và Willistic. Thật sự là nếu mà các bạn mình thấy là những cái mình thấy là Willistic khá là bị underrated á. Nhạc của Willistic khá là tay và mình thấy là cái Willistic cái bạn Willistic này thì có cái tư duy có cái tư duy âm nhạc khá là tốt. Và nếu mà các bạn nào chưa xem qua nhạc của Willistic thì mình nghĩ là các bạn nên check một vài sản phẩm của Willistic đi, mình nghĩ là các bạn sẽ thích. Và ở đây mình không nhận quảng cáo gì hết ha, đừng có nói mình nhận quảng cáo gì hết, mình chưa có nổi tiếng đến nỗi mình nhận quảng cáo đâu. Ok. Và cái bài hát này, cái cipher này mình nghĩ là rất là đỉnh. Con beat, từ con beat tới những cái verse mà của từng người thì wow, quá hay. Thiếu thực sự là rất là tiếc khi mà không có Obito thôi. Mình nghĩ có Obito nữa thì rất là cháy luôn. Và ok, và đó là cái phần reaction của mình cho cái cipher này cũng như cái bài hát này. Và mình rất là mong sẽ nhận được cái sự ủng hộ từ các bạn ở phía trước nữa. Và nếu mà các bạn có đang biết một cái MV nào, hoặc là những cái bài hát nào, hoặc là những cái video nào mà thú vị mà các bạn nghĩ là mình sẽ reaction nó kiểu rất là vui và rất là thú vị thì rất là kiểu vui á, thì các bạn cứ comment ở phía bên dưới. Mình sẽ nếu mà mình rảnh thì mình sẽ làm. Ok. Mình sẽ cố gắng, mình hết sức của mình sẽ làm và để chiều lòng các bạn. Ok, và mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Sắp đến năm mới rồi, ok, cố cày tiền thế nào, let's go. Và như mọi khi, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ và thật là vui tươi bên gia đình và người thân yêu. Và cảm ơn các bạn rất nhiều. Như mọi khi, peace and I'm out.